hành trình của chúng mình khám phá dọc theo bờ biển vùng Normandy của nước Pháp. Điều đặc trưng của vùng biển này đó là những vách đá cao hun hút treo leo, và chính điều đó đã tạo nên sự kết nối hòa quyện giữa màu xanh thảm thực vật và màu xanh đại dương. Độ cao trung bình của những vách đá vùng biển Normandy có thể từ vài chục mét tới gần 130 mét. Bãi biển nơi đây là bãi biển sỏi, được gọi là Laplace rừng từ Ga Lế. Nước biển trong xanh phản chiếu ánh nắng lấp lánh. Kèm theo tiếng sóng luồn vào các hạt sỏi, tạo nên giai điệu du dương, xua tan mọi bộn bề lo toan của cuộc sống.